Có một thuật toán gọi là momentum hoặc gradient descent với momentum mà hầu như luôn luôn hoạt động nhanh hơn thuật toán gradient descent tiêu chuẩn. Nói một cách ngắn gọn, ý tưởng cơ bản là tính trung bình có trọng số theo cấp số nhân của các gradient của bạn, và sau đó sử dụng gradient đó để cập nhật trọng số của bạn. Trong video này, chúng ta hãy phân tích mô tả một câu đó và xem cách bạn có thể thực sự triển khai điều này. Ví dụ, giả sử rằng bạn đang cố gắng tối ưu hóa một hàm chi phí có các đường bao như thế này. Vì vậy, dấu chấm màu đỏ biểu thị vị trí của cực tiểu. Có thể bạn bắt đầu gradient descent ở đây. Và nếu bạn thực hiện một lần lặp của gradient descent, hoặc batch hoặc mini batch gradient descent, có thể kết thúc hướng tới đó. Nhưng bây giờ bạn đang ở phía bên kia của hình ellipse này. Bạn có vẻ như, và nếu bạn thực hiện một bước khác của gradient descent, có thể bạn kết thúc như vậy. Và sau đó là một bước nữa, và cứ tiếp tục như vậy. Và bạn thấy rằng gradient descent sẽ, bạn biết đấy, đi rất nhiều bước, phải không? Chỉ dao động chậm, về phía cực tiểu. Và những dao động lên xuống này làm chậm gradient descent và ngăn bạn sử dụng tốc độ học lớn hơn nhiều. Đặc biệt, nếu bạn sử dụng tốc độ học lớn hơn nhiều, bạn có thể kết thúc vượt quá và phân kỳ như vậy. Và do đó, nhu cầu ngăn chặn các dao động trở nên quá lớn buộc bạn phải sử dụng tốc độ học không quá lớn. Một cách khác để xem xét vấn đề này là trên trục tung. Bạn muốn việc học của mình chậm hơn một chút bởi vì bạn không muốn những dao động đó. Nhưng trên trục hoành, bạn muốn học nhanh hơn, phải không? Bởi vì bạn muốn nó di chuyển mạnh mẽ từ trái sang phải về phía cực tiểu đó, về phía chấm đỏ đó. Vì vậy, đây là những gì bạn có thể làm nếu bạn triển khai gradient descent với momentum. Trên mỗi lần lặp, hoặc cụ thể hơn, trong lần lặp thứ thê, bạn sẽ tính các đạo hàm thông thường dw, db. Tôi sẽ bỏ qua các chỉ số trên dấu ngoặc vuông, nhưng bạn tính dw, db trên mini batch hiện tại. Và nếu bạn đang sử dụng batch gradient descent, thì mini batch hiện tại sẽ chỉ là toàn bộ batch của bạn. Và điều này cũng hoạt động tốt cho batch gradient descent. Vì vậy, nếu mini batch hiện tại của bạn là toàn bộ tập huấn luyện của bạn, điều này cũng hoạt động tốt. Và sau đó những gì bạn làm là bạn tính V. dw là beta vdw cộng 1 trừ beta dw. Vì vậy, điều này tương tự như khi chúng ta tính V theta trước đó bằng beta V theta cộng 1 trừ beta theta t, phải không? Vì vậy, nó tính trung bình động của các đạo hàm cho W bạn đang nhận. Và sau đó bạn tính tương tự VDB bằng cái đó cộng 1 trừ beta nhân DB. Và sau đó bạn sẽ cập nhật trọng số của mình bằng cách W được cập nhật bằng W trừ đi tốc độ học nhân. Thay vì cập nhật nó với DW với đạo hàm, bạn sẽ cập nhật nó với V. DW và tương tự, B được cập nhật bằng B trừ alpha nhân VDB. Vì vậy, những gì điều này làm là làm mượt các bước của gradient descent. Ví dụ, giả sử rằng một vài đạo hàm cuối cùng bạn tính được là cái này, cái này, cái này, cái này, cái này. Nếu bạn tính trung bình các gradient này, bạn thấy rằng các dao động theo hướng dọc sẽ có xu hướng trung bình ra một cái gì đó gần bằng không. Vì vậy, theo hướng dọc, nơi bạn muốn làm chậm mọi thứ, điều này sẽ trung bình các số dương và âm. Vì vậy, trung bình sẽ gần bằng không. Trong khi theo hướng ngang, tất cả các đạo hàm đều chỉ về bên phải theo hướng ngang, vì vậy trung bình theo hướng ngang sẽ vẫn khá lớn. Đó là lý do tại sao với thuật toán này, với một vài lần lặp, bạn thấy rằng gradient descent với momentum cuối cùng chỉ thực hiện các bước có dao động nhỏ hơn nhiều theo hướng dọc, nhưng hướng nhiều hơn về phía ngang để chỉ di chuyển nhanh theo hướng ngang. Và do đó, điều này cho phép thuật toán của bạn đi theo một con đường thẳng hơn hoặc ít hơn để làm giảm các dao động. Trên con đường này đến cực tiểu, một trực giác cho momentum này có tác dụng với một số người, và không phải với tất cả mọi người, là nếu bạn đang cố gắng giảm thiểu, bạn biết đấy, một hàm hình cái bát, phải không? Đây thực sự là đường bao của một cái bát, bởi vì tôi không giỏi vẽ.
Nhưng nếu bạn đang cố gắng giảm thiểu loại hàm hình cái bát này, thì các thuật ngữ đạo hàm này, bạn có thể nghĩ là cung cấp gia tốc cho một quả bóng mà bạn đang lăn xuống dốc. Và các thuật ngữ momentum này, bạn có thể nghĩ là đại diện cho vận tốc. Và vì vậy, hãy tưởng tượng rằng bạn có một cái bát và bạn lấy một quả bóng và đạo hàm truyền gia tốc cho quả bóng nhỏ này. Đó là một quả bóng nhỏ đang lăn xuống ngọn đồi này, phải không? Và vì vậy nó lăn càng ngày càng nhanh, bởi vì gia tốc. Và beta, bởi vì con số này nhỏ hơn một chút, thể hiện vai trò của ma sát và nó ngăn quả bóng của bạn tăng tốc không giới hạn. Nhưng thay vì gradient descent, chỉ cần thực hiện từng bước một cách độc lập với tất cả các bước trước đó, bây giờ quả bóng nhỏ của bạn có thể lăn xuống dốc và có được momentum, phải không? Bạn có thể tăng tốc xuống cái bát này và do đó có được momentum. Tôi thấy rằng sự tương tự quả bóng lăn xuống một cái bát này, nó có vẻ có tác dụng với một số người thích trực giác vật lý, nhưng nó không có tác dụng với tất cả mọi người. Vì vậy, nếu sự tương tự về một quả bóng lăn xuống một cái bát không có tác dụng với bạn, đừng lo lắng về nó. Cuối cùng, chúng ta hãy xem xét một số chi tiết về cách bạn triển khai điều này. Đây là thuật toán. Và vì vậy, bây giờ bạn có hai siêu tham số, tốc độ học alpha, cũng như tham số beta này, kiểm soát trung bình có trọng số theo cấp số nhân của bạn. Giá trị phổ biến nhất cho beta là 0,9. Chúng ta đang tính trung bình nhiệt độ của 10 ngày qua. Vì vậy, điều này giống như tính trung bình các gradient của 10 lần lặp cuối cùng. Và trong thực tế, beta bằng 0,9 hoạt động rất tốt. Hãy thoải mái thử các giá trị khác nhau và thực hiện một số tìm kiếm siêu tham số, nhưng 0,9 có vẻ là một giá trị khá ổn định. Vậy còn hiệu chỉnh độ lệch thì sao, phải không? Vậy bạn có muốn lấy VDVF và VDB và chia nó cho một trừ beta mũ thê không? Trong thực tế, mọi người thường không làm điều này bởi vì sau 10 lần lặp, trung bình động của bạn sẽ nóng lên và không còn là một ước tính có độ lệch nữa. Vì vậy, trong thực tế, tôi không thực sự thấy mọi người bận tâm đến việc hiệu chỉnh độ lệch khi triển khai gradient descent hoặc momentum. Và tất nhiên, quá trình này được khởi tạo với VDVF bằng 0. Lưu ý rằng đây là một ma trận các số không có cùng chiều với DVF, có cùng chiều với VF, và BDB cũng được khởi tạo thành một vector 0. Vì vậy, cùng chiều với DB, do đó cũng có cùng chiều với B. Cuối cùng, tôi vừa đề cập rằng nếu bạn đọc tài liệu về gradient descent với momentum, thường thì bạn thấy nó bị bỏ qua số hạng này, với số hạng một trừ beta này bị bỏ qua. Vì vậy, cuối cùng bạn có VDVF bằng beta, VDVF cộng DVF. Và hiệu quả thực tế của việc sử dụng phiên bản màu tím này là VDVF cuối cùng được chia tỷ lệ theo hệ số 1 trừ beta, hoặc thực sự là 1 trên 1 trừ beta. Và vì vậy, khi bạn thực hiện các cập nhật gradient descent này, alpha chỉ cần thay đổi theo giá trị tương ứng là 1 trên 1 trừ beta. Trong thực tế, cả hai cách này đều hoạt động tốt. Nó chỉ ảnh hưởng đến giá trị tốt nhất của tốc độ học alpha. Nhưng tôi thấy rằng công thức cụ thể này ít trực quan hơn một chút, bởi vì một tác động của điều này là nếu cuối cùng bạn điều chỉnh siêu tham số beta, thì điều này cũng ảnh hưởng đến tỷ lệ của VDVF và VDB. Và vì vậy, bạn cũng có thể cần phải điều chỉnh lại tốc độ học alpha. Vì vậy, cá nhân tôi thích công thức mà tôi đã viết ở đây bên trái hơn là bỏ qua số hạng 1 trừ beta. Nhưng vì vậy, tôi có xu hướng sử dụng công thức ở bên trái, công thức in có số hạng 1 trừ beta. Nhưng đối với cả hai phiên bản, có beta bằng 0,9 là một lựa chọn phổ biến của siêu tham số. Chỉ là alpha, tốc độ học, sẽ cần được điều chỉnh khác nhau cho hai phiên bản khác nhau này. Vậy là xong về gradient descent với momentum. Điều này hầu như sẽ luôn hoạt động tốt hơn thuật toán gradient descent, đơn giản không có momentum. Nhưng vẫn còn những thứ khác chúng ta có thể làm để tăng tốc thuật toán học của bạn. Hãy tiếp tục nói về những điều